Làm theo những clip ngông cuồng trên mạng xã hội, kết nối với nhau từ mạng xã hội, khoe chiến tích để lấy số trên mạng xã hội. Khi không được sử dụng đúng cách, mạng xã hội trở thành chất xúc tác, khiến xuất hiện ngày càng nhiều những hành vi vi phạm pháp luật ở lứa tuổi thanh thiếu niên. Kiểm soát mạng xã hội đang trở thành những cách hữu hiệu để ngăn chặn từ sớm những hành vi vi phạm pháp luật ở lứa tuổi nhạy cảm này. Thưa quý vị, người xưa vẫn có câu là gần mực thì đen, gần đèn thì rạng. Ý nói đến việc là môi trường xung quanh có thể tác động trực tiếp và mạnh mẽ tới mỗi người như thế nào. Thưa quý vị, đáng lo đó là trong thời buổi này thì với sự phát triển của mạng xã hội, ranh giới giữa lọ mực và cây đèn đôi khi chỉ cách nhau có vài cái lướt ngón tay trên màn hình điện thoại thông minh mà thôi. Lại càng đáng lo hơn nữa khi mà những người có thể tiếp cận được với cái ranh giới ấy lại là những người dùng mạng xã hội trong lứa tuổi vị thành niên, lứa tuổi vẫn được biết tới về sự nhạy cảm và đôi khi là cả sự bốc đồng nữa. Vâng thưa quý vị, tại phiên thảo luận tại hội trường về báo cáo của các cơ quan tư pháp, công tác thi hành án, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trong chương trình kỳ họp thứ 8 của Quốc hội vừa diễn ra, thì nhiều con số đáng lo ngại cũng đã được nhắc tới, cho thấy là tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật của người chưa thành niên tiếp tục có chiều hướng gia tăng. Tính đến đầu năm nay, thì toàn quốc đã phát hiện 5.216 vụ, 15.243 đối tượng, tăng 7,58% về số vụ vi phạm. Trong đó thì nhiều em còn đang ở lứa tuổi học sinh, sinh viên. Thưa quý vị, tất nhiên sẽ có nhiều lý do để dẫn tới các hành vi phạm tội này. Thế nhưng mà cũng giống như là một phản ứng hóa học vậy. Nếu không có môi trường đủ điều kiện, phản ứng sẽ chẳng thể xảy ra được. Trong nhiều trường hợp vi phạm pháp luật ở lứa tuổi nhạy cảm này thì mạng xã hội lại đang đóng vai trò là môi trường ấy. Thậm chí nó còn đóng vai trò là chất xúc tác để những hành vi phạm pháp diễn ra một cách manh động, mất kiểm soát hơn. Thưa quý vị, như là một vụ việc hồi tháng 8 vừa qua, lực lượng công an huyện Hoài Đức, Hà Nội đã bắt giữ nhóm đối tượng đều trong độ tuổi từ 14 đến 18 tuổi có hành vi chặn đường, chặt biển số xe máy của nhiều người tham gia giao thông. Nghe lý do của các đối tượng này đưa ra cho hành vi manh động và khó hiểu của mình thì mới thấy là mạng xã hội có thể có được sức ảnh hưởng tiêu cực và khó đoán đến như thế nào. Lúc ấy là anh ấy đang đi dọc đường thì bọn cháu có cầm chai bia bọn cháu ném ạ. Bọn cháu ném xong anh ấy có đâm xuống dưới đê và anh ấy ngã xuống dưới đê, xe thì vẫn dựng ở trên ạ. Xong bọn cháu quay hết xe lại thì có một con Segway đi đằng sau cầm dao chặt biển ạ. Phân công là 3 thằng lái xe, còn đầu ngồi đằng sau là cầm bia, cầm dao, cứ thấy đội nào là cứ nhảy xuống dừng xe và đánh và chặt biển. Mục đích của bọn cháu là chặt biển là để chụp ảnh khoe khoang lên mạng xã hội, răn đe các thanh niên khác. Vâng, một hành vi phạm tội muốn diễn ra thì trước tiên nó phải được khởi phát từ một ý định xấu trong suy nghĩ đã. Sau đó thì theo Bộ luật hình sự 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017 thì ý định xấu ấy phải trải qua thêm 3 giai đoạn nữa. Đó là giai đoạn chuẩn bị phạm tội, giai đoạn phạm tội chưa đạt và tội phạm hoàn thành. Điều đáng nói là với lứa tuổi thanh thiếu niên nhiều bồng bột thì mạng xã hội ngày nay đang tạo nhiều cơ hội cho hai gạch đầu dòng đầu tiên xuất hiện. Đó là khởi phát những ý định không tốt và kết nối chuẩn bị những điều kiện cần để thực hiện ý định không tốt ấy. Và tương tự như là ý nói đâm lao rồi phải theo lao. Càng về sau, với quán tính hành vi của mình thì hành vi phạm tội sẽ càng khó bị ngăn chặn. Hò hét, cầm hung khí gây náo loạn đường phố. Đây là những hình ảnh được ghi lại bởi một nhóm thiếu niên chạy xe theo đoàn với tốc độ cao. Đáng nói, sở thích quay lại video lạng lách, đánh võng, bốc đầu rồi khoe chiến tích trên mạng xã hội hầu hết là các em, cả nam và nữ, đều chưa đến tuổi thành niên. Em với bạn quen nhau qua TikTok, cùng chí hướng rủ nhau đi lượn rồi. Đi sau mấy cái anh cầm gậy đấy, xong bọn em thấy hai bọn em quay lại. Nó quay mấy cái clip như thế để trong máy để kỷ niệm xem lại. Manh động, liều lĩnh, bằng thủ đoạn lấy thông tin, hình ảnh của những người đang bán các mặt hàng trên mạng là máy xúc, xe ô tô cũ, điện thoại di động đã qua sử dụng. Sau đó, đăng giao bán với giá thấp hơn rất nhiều trên các hội nhóm mua bán xe, điện thoại với giá rẻ. Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm nam thanh niên sinh năm 2007 đến 2003 này đã chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng tiền đặt cọc của khách hàng. Em kết bạn Zalo của người bán xe để em lấy hết thông tin của một chiếc xe người ta đang bán.
và em cũng đăng lên trên một hội nhóm, cái giá là rẻ hơn giá thị trường. Em đã nói là nhận cọc trước để em giữ xe. Sau đó là sau khi em nhận cọc thì em chẳng thấy liên lạc họ. Là bị can lập tài khoản Facebook ảo và tải các hình ảnh mua bán xe về, sau đó là đăng lên trang mạng xã hội. Càng nhận được tiền thì bị can chặn liên lạc, khóa tài khoản. Mới đây, tại tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ hơn 800 quả pháo nổ tự chế do nhóm học sinh này lên trên mạng Internet đặt mua các nguyên liệu rồi học cách chế tạo pháo nổ. Trong đó, có em chỉ mới 15 tuổi. Cháu đang bán, đây là lần thứ hai cháu đi thì bị phát hiện và bắt ạ. Là bằng diêm, con chế cạo ra sang con làm. Cái cách này là con học được ở đâu đấy? Trên YouTube thì con đang dã thì nó cháy, nó xì, nó nổ. Mạng xã hội là ảo, nhưng lại vô tình trở thành công cụ hỗ trợ cho những vi phạm pháp luật của tội phạm vị thành niên. Chỉ khi việc đã rồi thì sự hối hận chỉ còn là sự muộn màng. Vâng, tiến tới một môi trường mạng xã hội lành mạnh, ngăn chặn từ đầu những hành vi phạm tội khi mà nó mới chỉ là ý nghĩ thôi, nó đang trở thành một nhiệm vụ quan trọng. Và để góp phần thực hiện thành công nhiệm vụ này thì Chính phủ đã ban hành Nghị định 147/2024 và sẽ được áp dụng từ ngày 25 tháng 12 tới đây. Trong đó có yêu cầu chỉ những người dùng đã xác thực danh tính bằng số điện thoại hoặc là số định danh cá nhân thì mới được đăng tải và chia sẻ thông tin. Các mạng xã hội, các nhà cung cấp cũng phải có các biện pháp quản lý sàng lọc nội dung xấu độc cũng như là bảo vệ thông tin của người dùng. Thưa quý vị, cùng với sự vào cuộc của gia đình, của nhà trường và cộng đồng nói chung thì những quy định cụ thể như Nghị định 147 được kỳ vọng sẽ thúc đẩy hình thành một không gian số trách nhiệm, năng động và tích cực. Lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ, ngành liên quan, triển khai đồng bộ và có giải pháp thúc đẩy, nâng cao hiệu quả các cái mặt công tác về giáo dục, tuyên truyền, xử lý răn đe các hành vi vi phạm pháp luật trên mạng của trẻ vị thành niên. Đồng thời củng cố cái hành lang pháp lý, tăng cường nâng cao hiệu quả, hiệu lực công tác quản lý nhà nước đối với cái hoạt động cung cấp dịch vụ tại Việt Nam của các nền tảng mạng xã hội, nhất là các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới mà đang có dấu hiệu bị lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật. Cái Nghị định 147 yêu cầu là cái người dưới 16 tuổi khi mà tham gia các hoạt động các dịch vụ trên môi trường mạng phải có cái sự đăng ký và giám sát quản lý của cha mẹ, người giám hộ, chủ động từ sớm những cái yếu tố tiêu cực có thể tác động đến cái nhận thức, lối sống và hành vi của trẻ vị thành niên, mà điển hình nhất là các loại cái thông tin xấu độc đang rất là phổ biến trên mạng hiện nay, nhằm xây dựng một cái môi trường mạng an toàn, lành mạnh cho sự phát triển của trẻ em.